Sao? Giờ cái mặt vô tội hả? Mặt không biết gì hả? Trời ơi trời. Báo. Tại sao? Ừ? Tại sao hả? Quá rồi, quá mệt rồi. Cái giờ muốn gì? Trời đất ơi, quậy tan quang hết trơn. Ôi gần mắt giật kìa. Cái mặt hả? Cái mặt vô tội đó hả? Trời đất ơi, mỗi lần bị chửi là nó buồn ngủ rồi trời. Giờ mấy giờ mà ngủ? Thôi nè. Cắn nát tan hết. Hả? Sáng quậy, tối quậy, khuya cũng quậy luôn. Vậy đi. Giờ này mấy giờ mà ngủ?